Người ta khổ vì thương không phải cách, yêu sai duyên và mến chẳng nhầm người. Có kho vàng nhưng tóc trắng tùy nơi, người ta khổ vì duyên không phải chỗ. Đường êm quá ai đi mà nhớ ngó, đến khi hay vai nhọn đã vào xương. Vì thả lòng không kiềm chế dây cương, người ta khổ vì lui không được nữa. Những mắt cạn cũng cho rằng sâu chứa, những tim không và tưởng tượng tràn đầy. Nhưng ngàn đời tìm cớ rõ sương mây, dấn thân mãi để kiếm trời dưới đất. Người ta khổ vì cố chen ngõ chặt, cửa đóng bưng nên càng quyết xông vào. Rồi bị thương người ta giữ gươm dao, không muốn chữa, không muốn lành thú độc.